Tức là mình trở thành người quan sát, trở thành người tỉnh thức. Mình biết những cái này không phải do mình khởi lên. Còn trước đó các con chưa nghe được chỗ này, các con không tu được là phải, bởi vì thượng đế cứ đẩy sang cái từ trường thượng đế con hiểu chưa? Cứ đẩy vào tiểu hồn suy nghĩ như vậy, cho nên là các con rất khó vượt qua. Kể cả ngay giây phút này thượng đế cũng đang đẩy từ trường thì Hà Nội ít lạ, các con hiểu chưa? Nó chưa thành ý niệm nhưng ta biết, tức là một sự câu thông với thượng đế, nó vô cùng siêu siêu diệu như vậy. Nó đang giảng nhưng mà vẫn bắt được từ trường. Đấy, ngài bảo Hà Nội ít lạ, các con hiểu chưa? Nó vô cùng là siêu vi tế. Cho nên nhiều khi các con thấy ta giảng cho con nhưng mà ta không thấy ta giảng. Tất cả đều là Phật tổ tối cao, vua càn khôn vũ trụ ngài phóng điển, để ta khai sáng cho con, khai sáng cho con, các con hiểu không? Chứ minh sư không còn bản ngã là như vậy. Minh sư nói nhưng mà không thấy mình nói, mà thấy Phật trời nói xuyên qua mình. Cái thân xác này nó chỉ là công cụ thôi, các con hiểu chưa? Đức Phật cũng thế. Đức Phật nói là gì? 49 năm qua ta chưa từng nói câu nào, ta chưa từng nói lời nào, bởi vì ngài đã chứng nghiệm chân lý. Ngài biết rằng bề trên phóng điển xuống qua thân xác này để nói ra. Nhưng với các con thì lại có Đức Phật, tưởng Đức Phật là cái thân xác đấy. Cái thân xác này nó chỉ là cái công cụ, các con hiểu chưa? Nhưng bởi vì không có mình mới hòa vào với ngài là một. Nên mình là thượng đế, mình là Phật là vậy. Các con hiểu chưa? Còn các con nhận là có mình, tức là có cái bản ngã này, đứng ở chỗ nào để nói là có mình. Tức là nhận cái, nếu mà đứng ở tiểu hồn mà nói là có mình, tức là nhận cái thân xác này là mình. Không, thân xác này nó có già, có trẻ, có chết, nó có sinh, có diệt. Các con hiểu chưa? Còn đứng ở bản ngã hư dối, thì những cái bản ngã hư dối, cái tôi cái ta, nó không có thật đó, là do gì? Thượng đế đẩy vào. Các con hiểu chưa? Rồi ngài tự chia ngài nặng, tự chia làm hai, đại ngã và tiểu ngã. Cho nên khi nào các con từ bỏ cái tiểu ngã đi, từ bỏ cái bản ngã đi, thì con mới trở về với cái đại ngã, và con phải nhận cái đại ngã là mình. Các con hiểu chưa? Mà cái này thì phải tu nhiều lắm, con hiểu chưa? Tu đời đời kiếp tiếp, luân hồi đời đời kiếp tiếp, rồi mới được tu xong rồi tu bắt đầu vẫn còn chấp trước đạo nọ đạo kia, tiếp tục luân hồi. Con hiểu chưa? Rồi luân hồi xong tiếp tục tu, cứ vậy. Và mỗi một đời mở mang một tí, mỗi một đời mở mang một tí, và đến kiếp nào đó mới gặp chánh pháp. Mà đến gặp những chánh pháp như của Đức Phật mà chưa giảng đến chỗ này thì vẫn là tu tu để đấy đã, chứ chưa giải thoát. Giải thoát chỗ nào? Giải thoát làm sao được khi mà chưa đạt đến cái trình độ của Đức Phật. Đức Phật giải thoát bởi vì sao? Không còn có ngài. Ngài biết là không còn có ngài thì ngài phải an nhiên tự tại. Lúc này ngài hoàn toàn chỉ là một công cụ, ngài hoàn toàn chỉ là một chiếc sáo rỗng để cho thượng đế thổi qua chiếc sáo này. Trên các con phải tất cả sẵn sàng chết. Chết, các con phải sẵn sàng chết để các con chứng nghiệm được chân lý. Còn các con vẫn sống gọi là sống dai luôn đấy, con hiểu chưa? Sống dai luôn đấy, con hiểu chưa? Đức Chúa bảo các con phải chết cái bản ngã của mình thì mới tìm được cái sự sống đời đời. Đức Chúa cũng vậy, Đức Phật cũng vậy, chết là vô ngã đấy các bạn. Nhưng mình cứ hơi một tí bắt đầu mình thể hiện cái tôi, hơi một tí mình chê người nọ chê người kia, nó một cái đòi gọi là giải thoát, nó không đúng. Nhưng các con phải quán chiếu lại cái cuộc đời tu hành của mình phải biết sử dụng trí huệ là đúng, con hiểu chưa?
Nhưng sống với cái tôi, sống với cái bản ngã hư dối không có thật này là tự mình làm mình khổ, chứ không ai làm mình khổ cả. Thượng đế có đẩy từ trường bản ngã thì cũng phải phân biệt đâu là từ trường bản ngã, đâu là từ trường cái tôi mà nhập vào. Phải đọc được từ trường, nhập vào bản ngã xong bảo không, con không có bản ngã. Ừ. Nói thế ta chịu nào. Nói thế nếu mà ai nói như vậy mời ta xuống, ngồi lên đây thuyết giảng, ta xuống ta nghe, ta nhanh cho hiểu chưa. Đấy, nên ta khai sáng, ta đi chữa bệnh như này mà ta còn không thấy ta. Ta khai sáng giúp cho mọi người như này mà ta còn không thấy ta, không thấy có mình, mà không nhận những cái việc này là mình làm, đều là thượng đế Phật tổ xuyên qua mình làm. Mà các quan thì hơi một tí đã nhận đúng sai phải trái thật giả, thế mới không giải thoát. Nhân vô ngã làm sao được khi mà chưa về với biển, các con hiểu chưa. Bởi vì biển sẽ bắt các con phải có ngã, con hiểu chưa. Khi mà con chưa ngã, chưa muốn từ bỏ, chưa muốn chết thì nó phải có còn, con hiểu chưa. Cho nên là tu hành nhanh hay chậm là do mình, nhưng quan trọng mình có nắm được cái bí quyết không, có sẵn sàng chết không, có thực sự chết chưa, hay là hôm nay chết được một tí thì ngày mai sống dai hơn, hiểu chưa, lại ngóc đầu dậy, hiểu chưa. Đó. Tức là ngóc đầu cái bản ngã, cái bản ngã lại ngóc dậy nào chưa chết. Ừ. Tức là có đấy nhưng mà nó cứ nhận là không có thì lại đẩy cho, hiểu chưa, lại thêm cái tội nữa là có bản ngã nhập vào bản ngã nhưng lại cứ bảo còn không có bản ngã, con không có bản ngã, con hiểu chưa, thì lại càng trên nữa, con hiểu chưa. Xong cứ bảo thầy bắt tội con, thầy lại khảo con rồi khảo gì. Ừ, tất cả mọi người nhìn thấy, ai ai cũng nhìn thấy, tự mình cũng nhìn thấy, hiểu chưa, ví dụ thế. Trên các con phải sẵn sàng chết. Ừ. Cho nên là chiến thắng chính mình, tức là chiến thắng tất cả. Chiến thắng chính mình tức là từ bỏ cái bản ngã này, từ bỏ cái bảo thủ này, cái hơn thua phải trái đúng sai thật giả này, từ bỏ cái tôi không có thật này, cứ nhận cái tôi hư dối không có thật là mình sống với nó. Xong bảo là khổ đau, tại sao khổ đau nó đến, tại sao bệnh tật nó đến,